Chào mừng anh em trở lại với Gear Up với một mẫu xe quen thuộc. Nhưng ở đây tôi sẽ nói đến câu chuyện mua xe cho em gái. Và cô em gái của tôi thì chắc anh em xem Gear Up thời gian gần đây không còn quá xa lạ. Xin chào, tôi là Hòa Rosie. Rất vui được gặp lại anh em Gear Up ở tại một video mà anh Ken đã review từ rất là lâu rồi. Thực ra thì ở đây tôi sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện cũ nhưng dưới một góc nhìn khác. Chọn xe cho phụ nữ thì chắc chắn là phải nói tới ngoại hình trước tiên rồi. Vì thực tế là tôi biết rất nhiều chị em mua xe chỉ đơn thuần vì nó đẹp thôi, chứ không phải là vì nó vận hành tốt hay là quan tâm đến những cái yếu tố nền tảng. Và thực tế thì tôi cũng đã nói tới phần ngoại hình của chiếc Hyundai i10 2021 bản hatchback này khá là nhiều trong 2 video rồi. Thế nên ở đây tôi sẽ nhường lời cho bạn Hòa chia sẻ về quan điểm của mình. Hòa nghĩ thế nào về thiết kế của chiếc i10 hatchback mới? Làm việc với anh Ken từ lâu thì tôi đã quen với i10 bản châu Âu, nên thú thật khi mà nhìn i10 của Ấn Độ thì cảm xúc không được tốt cho lắm. Nhưng nếu chúng ta đặt i10 cùng với lại Kia Morning và VinFast Sardin thì cảm xúc của em lại tốt hơn hẳn. Bởi vì kích thước lớn hơn nên là nhìn i10 trông nó đàn anh hơn hẳn. Ok, thế có vẻ như là em cũng chọn xe hơi khác phụ nữ bình thường một chút xíu. Em có vẻ thích cái chuyện là nhìn nó to một chút xíu, nó cảm giác nó giống một chiếc xe đắt tiền hơn. Và thực tế mà nói thì bản thân tôi cũng khá thích cái phong cách thiết kế của i10. Tôi không nói về việc nó hiện đại, thẩm mỹ theo kiểu châu Âu, mà tôi nói tới việc là nó có một cái cảm xúc bề thế. Đặc biệt là phần đuôi, các bạn thậm chí sẽ còn thấy nó giống một chiếc xe hạng B đã từng xuất hiện ở Việt Nam cơ. Nếu được chọn thì em thấy i10 có một chút không khí hiện đại ở đây, nhưng hơi tiếc là đèn chưa có kiểu projector. Và nếu bạn nào mà thích xe theo kiểu bạn Hòa, tức là thích nó bề thế một chút, thì hãy tiếp cận chiếc i10 theo phương ngang. Chiều dài tới hơn 3m8 của nó sẽ bóp chết mọi anh em thuộc phân khúc hạng A. Nội thất thì theo ý của anh Ken phải đủ đồ, đủ đẹp mới đúng ý nữ lái. Thì không biết ở đây anh Ken sẽ chấm cho i10 bao nhiêu điểm ạ? i10 thì ưu điểm rất là rộng này. Bây giờ thiết kế đẹp hơn rất nhiều này, đồ chơi tốt, tôi sẽ cho 8 điểm. Vì xe hạng A mà các bạn không thể nào kỳ vọng những giá trị quá tốt ở đây đâu. Nhưng mà với em thì vô lăng của nó hơi chật, nên là em phải ngồi sát vô lăng thì mới điều khiển được hết sức của bàn đạp phanh. Thực ra đây cũng sẽ là một điểm mà chúng ta sẽ phải chấp nhận chung với các mẫu xe hạng A. i10 thì có một cái ưu điểm nho nhỏ, đấy là cái phần cột A tương đối thoáng. Và các bạn cũng sẽ nắm bắt được không gian khi mà điều khiển chiếc xe này khá là dễ dàng. Giờ thì đến phần đếm option. Chúng ta có đèn chiếu sáng chính không có projector, nhưng mà bù lại có đèn sương mù xịn. Ở bên trong thì các bạn sẽ có một số thứ đẹp mắt như là cái phần đồng hồ tốc độ điện tử này, vô lăng thiết kế mới hay là màn hình giải trí mới nữa. Em thì thấy cửa gió điều hòa hàng ghế sau và cruise control là điểm đáng nhắc tới ở đây. Cho dù cruise control với một chiếc xe đô thị cỡ nhỏ hạng A là rất ít dùng, nhưng với chuyến hành trình của anh em mình vừa giờ lại vô cùng hợp lý. Và cuối cùng là về khả năng vận hành, các bạn có thể tìm kiếm từ khóa là Hyundai i10 2021 Gear Up. Chúng tôi đã có 2 video đặc biệt kỹ lưỡng về mẫu xe này. Như tôi đã nói ngay từ đầu, đây là một video kể lại câu chuyện cũ theo một kiểu hơi mới. Và cảm ơn các bạn đã dành thời gian với chúng tôi để khám phá lại chiếc Hyundai i10 năm 2021. Với tôi thì i10 vẫn là một chiếc xe rất đáng mua ở trong phân khúc, đặc biệt là nếu các bạn tính tới việc mua một chiếc xe phục vụ cho cả gia đình. Nhớ ấn nút like và đăng ký để theo dõi thêm nhiều video khác của Gear Up. Xin chào và hẹn gặp lại.